Bún chả là món ăn nổi tiếng và có truyền thống lâu đời tại mảnh đất Hà Thành. Đối với mỗi du khách khi lần đầu tiên đặt chân tới thủ đô đều muốn một lần được thưởng thức và cảm nhận hương vị thơm ngon của bún chả. Món ăn này có thể ăn vào bất cứ buổi nào trong ngày hoặc mùa nào trong năm. Bạn cũng vô cùng dễ dàng để tìm được một quán bún chả ở mọi nơi trên khắp đường phố ngõ ngách của thủ đô. Tuy nhiên, bún chả Đắc Kim ở Hàng Mành là quán bún chả có lịch sử lâu đời tại Hà Nội và cho đến nay vẫn duy trì bí quyết chế biến riêng qua nhiều thế hệ. Hà Nội là một trong những cái nôi của ẩm thực Việt Nam, nơi hội tụ và lưu giữ những món ăn đậm đà bản sắc dân tộc. Khi nhắc đến ẩm thực thủ đô, không ai có thể bỏ qua bún chả. Món ăn đã trở thành biểu tượng văn hóa của Hà Nội. Trong số rất nhiều quán bún chả nổi tiếng, bún chả Đắc Kim tại số 1 Hàng Mành từ lâu đã khẳng định vị thế như một trong những địa điểm phải thử. Đối với bất kỳ ai khi đặt chân đến thủ đô, bún chả Đắc Kim ra đời từ năm 1966. Trải qua hơn 60 năm, quán đã đi vào lòng người Hà Nội như một phần không thể thiếu của ẩm thực phố cổ. Nằm trên con phố nhỏ Hàng Mành, nơi nổi tiếng với các quán ăn truyền thống, Đắc Kim giữ nguyên được phong cách mộc mạc giản dị, mang đậm nét đặc trưng của quán ăn gia đình lâu năm. Với cam kết giữ trọn vẹn hương vị truyền thống, bún chả Đắc Kim đã vượt qua những thử thách của thời gian để trở thành điểm đến quen thuộc không chỉ của người dân địa phương mà còn của du khách quốc tế. Đặc biệt, năm 2023, quán đã vinh dự nhận được danh hiệu Bee Woman trong hướng dẫn ẩm thực Michelin, công nhận chất lượng món ăn xuất sắc với giá cả hợp lý. Đây là minh chứng rõ ràng nhất cho sức hút và vị thế của bún chả Đắc Kim trên bản đồ ẩm thực Hà Nội. Rất là chất lượng nha. Rất nhiều thịt. Sẽ cho gia vị vào nha. Tỏi nha. Tỏi nha, cho tỏi nha. Ớt nha. Bắt thêm tí chanh nữa vào nha, cho nó đủ vị. Mời tất cả các bạn ăn bún chả với mình nha. Bún chả Đắc Kim ở số 1 Hàng Mành đấy các bạn. Quán này rất là nổi tiếng nha. Nếu các bạn có du lịch Hà Nội thì nhớ đến đây ăn thử nha. Rất là chắc, mềm mịn các bạn. Mình mời tất cả các bạn. Đây rất là đậm đà các bạn ạ. Vị chua chua ngọt ngọt. Mình ăn thử chả nha. Thịt ở đây rất là mềm, ngọt và béo các bạn nhé. Ăn rất ngon. Không giống như những nhà hàng sang trọng, bún chả Đắc Kim giữ nguyên lối phục vụ bình dân, gần gũi. Quán có diện tích khiêm tốn với những bộ bàn gỗ và ghế nhựa đơn giản được sắp xếp ở tầng 1, tầng 2 và tầng 3. Bún chả thì phải ăn kèm thôi.
Vào giờ cao điểm, khách có thể ngồi chen chúc trong không gian nhỏ, tạo nên khung cảnh tấp nập nhộn nhịp đặc trưng của ẩm thực đường phố Hà Nội. Tuy vậy, sự chật chội này không làm mất đi sức hút của quán. Chính không khí đông đúc náo nhiệt lại là điều khiến nhiều thực khách thích thú, bởi đây chính là phần hồn của ẩm thực đường phố Hà Nội. Bún chả Đắc Kim nổi tiếng với hương vị đặc trưng khác biệt so với những quán bún chả khác. Thịt nướng, điểm nhấn lớn nhất của Đắc Kim chính là phần thịt nướng. Thịt được tẩm ướp kỹ càng với công thức gia truyền, sau đó được nướng trên bếp than hoa đến khi vàng ruộm. Lớp thịt bên ngoài xém cạnh nhưng bên trong vẫn mềm, mọng nước, giữ nguyên vị ngọt tự nhiên. Chả viên tại Đắc Kim có kích thước dày và lớn hơn so với những quán khác, tạo cảm giác đã miệng khi thưởng thức. Chả lá lốt, một nét đặc trưng khác của quán là phần chả lá lốt thơm lừng, được nướng đều tay, giữ trọn hương vị của thịt băm và lá lốt hòa quyện. Nem cua bể, ngoài bún chả, quán còn phục vụ nem cua bể giòn rụm, lớp vỏ nem mỏng, giòn tan, nhân bên trong đậm vị cua và hải sản, tạo nên một hương vị hấp dẫn và lạ miệng. Nước chấm cũng là một yếu tố không thể thiếu, tạo nên sự nổi bật của bún chả Đắc Kim. Nước chấm được pha chế theo công thức bí truyền, mang vị chua ngọt hài hòa, có thêm chút tỏi và ớt giúp làm nổi bật hương vị của thịt nướng. Đu đủ và cà rốt muối giòn, tươi ngon, tạo cảm giác thanh mát khi ăn kèm. Dù nổi tiếng và được Michelin công nhận, nhưng giá cả tại Đắc Kim luôn là chủ đề được nhiều thực khách bàn tán. Một suất bún chả tại đây có giá từ 70 đến 120.000 đồng, cao hơn so với mặt bằng chung của các quán bún chả khác ở Hà Nội. Tuy nhiên với chất lượng thịt nướng dày dặn, suất ăn đầy đặn, thực khách đều đồng tình rằng mức giá này là hoàn toàn xứng đáng. Nem cua bể được bán với giá 25.000 đồng trên chiếc cũng được đánh giá là hợp lý với chất lượng hảo hạng. Quán thường đông vào buổi trưa từ 11 giờ 30 đến 13 giờ 30 và buổi tối từ 18 giờ đến 20 giờ. Nếu bạn muốn tránh đông đúc, hãy đến sớm hoặc muộn hơn một chút. Quán khá chật nên chuẩn bị tinh thần ngồi sát nhau hoặc chờ đợi nếu quá đông. Vào những năm 1966, quán bún chả Đắc Kim ra đời, tọa lạc trên con phố Hàng Mành, quận Hoàn Kiếm. Đây là quán bún chả truyền thống, được nấu theo công thức chuẩn dân gốc Kinh Kỳ Thăng Long xưa. Quán nổi tiếng với cả khách du lịch trong và ngoài nước. Dần dần người ta quen gọi bún chả Hàng Mành thay cho bún chả Đắc Kim vì nó gắn liền với địa chỉ dễ nhớ, dễ tìm. Cứ nhắc đến bún chả Đắc Kim nổi tiếng là người ta nghĩ ngay đến địa điểm quán bún chả Đắc Kim tại Hàng Mành. Về sau, bún chả Hàng Mành trở thành thương hiệu, nhiều nơi lấy luôn cụm từ bún chả Hàng Mành làm tên kinh doanh. Tuy nhiên các quán đó và bún chả Đắc Kim không phải cùng một chuỗi mà là các cửa hàng riêng biệt. Quán Đắc Kim có nhiều cơ sở khác nhau tại Hà Nội. Thực khách nên tìm hiểu kỹ trước khi ăn để tránh nhầm lẫn. Tính đến tháng 7 năm 2023, quán bún chả Đắc Kim có 4 cơ sở. Cơ sở 1, bún chả Đắc Kim Hàng Mành, số 1 Hàng Mành, phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Cơ sở 2, bún chả Đắc Kim Đường Thành, số 67 Đường Thành, phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Cơ sở 3, bún chả Đắc Kim Hoàng Ngọc Phách, số 8A Hoàng Ngọc Phách, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, Hà Nội. Cơ sở 4, tiệm bún chả khói pai Đắc Kim Hàng Mành, số 104A5 Trung tâm Giảng Võ 289 Kim Mã, phường Giảng Võ, quận Ba Đình, Hà Nội. Một suất bún chả ở quán Đắc Kim có giá 70.000 đồng, bún nem cua bể 80.000 đồng, đồ uống từ 10 đến 25.000 đồng. Vậy giá trung bình cho một thực khách khi ghé cửa hàng là từ 80 đến hơn 100.000 đồng, đã bao gồm đồ uống. So với chất lượng đồ ăn ở đây thì đây là một mức giá hoàn toàn hợp lý. Nằm ngay khu vực ngã ba giữa phố Hàng Mành và phố Hàng Nón, bún chả Đắc Kim lâu nay trở thành điểm đến không thể bỏ qua với bạn bè quốc tế và du khách trong nước khi đặt chân tới thủ đô muốn thưởng thức ẩm thực Hà Nội gốc. Tên gọi bún chả Đắc Kim được xuất phát từ tên gọi người chủ đầu tiên của quán. Cho đến nay, nghề làm bún chả vẫn được truyền lại cho những thế hệ sau trong gia đình. Điều đặc biệt làm nên thương hiệu của quán bún chả nổi tiếng nhất Hà Nội này là sự cầu kỳ trong khâu chọn lựa nguyên liệu. Trong đó thịt lợn phải là thịt ba chỉ tươi ngon hoặc phần nách. Sau khi sơ chế sẽ được tẩm ướp gia vị cùng với hành tỏi, nước mắm đủ thời gian rồi mới đem nướng trên bếp than hoa hồng rực lửa.
Vào những giờ cao điểm buổi trưa hoặc buổi tối, du khách thường xuyên phải xếp hàng để nhân viên sắp xếp chỗ ngồi lần lượt cho du khách, với không gian diện tích khá nhỏ. Tuy vậy thì bàn ghế tại đây lúc nào cũng ngăn nắp và vô cùng sạch sẽ. Điều này cũng làm nên sự đặc biệt rất rõ ràng trong việc thưởng thức ẩm thực phố cổ, không giống như những nơi khác. Dù với điều kiện và không gian quán hay giá cả có phần nhỉnh hơn so với những quán bún chả thông thường khác, nhưng quán vẫn luôn tấp nập khách, không chỉ đối với khách du lịch mà còn đối với những người dân tại đây, những người yêu mến nét ẩm thực Hà Thành. Ngoài bún chả Đắc Kim nổi tiếng gắn liền với tên tuổi phố Hàng Mành, du khách đến Hà Nội còn có thể thưởng thức món ăn này ở các quán khác với bí quyết gia truyền trên dưới 20 năm trong nghề. Là món ăn nổi tiếng và có truyền thống lâu đời ở Hà Thành, nhiều người đi xa hay thậm chí du khách khi tới thủ đô cũng khó lòng quên hương vị thơm ngon của bún chả. Món ăn này có thể dùng vào bất cứ thời điểm nào trong năm, và bạn cũng dễ dàng tìm thấy quán bún chả ở khắp đường phố, ngõ ngách của Hà Nội. Dù vậy, chỉ một vài hàng trong số này có lịch sử lâu đời và duy trì bí quyết chế biến riêng qua nhiều thế hệ. Bún chả Đắc Kim Hàng Mành nổi tiếng với hương vị truyền thống, chuẩn gốc Kinh Kỳ, đặc trưng bởi thịt lợn được ướp kỹ, nướng than củi thơm lừng, chả băm viên mềm và nước chấm đậm đà. Điểm đặc biệt nằm ở sự tỉ mỉ trong nguyên liệu, miếng chả to, dày, luôn nóng hổi và không gian phố cổ hoài niệm. Thịt được chọn lọc kỹ, ướp với tỏi và các gia vị đặc trưng, nướng trên than củi cho hương vị khói nhẹ nhàng, hấp dẫn. Chả viên to, thịt nướng mềm, mọng nước, không bị khô, có màu vàng óng. Nước chấm được pha chế theo công thức gia truyền, cân bằng giữa vị chua, cay, mặn, ngọt, thường được phục vụ trong bát to, nóng hổi. Nằm ngay đầu phố Hàng Mành, đây là một trong những quán bún chả lâu đời nhất, trở thành điểm đến phải thử của du khách khi đến với Hà Nội. Do nổi tiếng, quán thường đông đúc, mang lại không khí tấp nập đặc trưng của phố cổ. Bún chả Đắc Kim thường được gọi là bún chả Hàng Mành vì thương hiệu gắn liền với địa danh này từ lâu đời. Bún chả Đắc Kim không chỉ là một quán ăn mà còn là một phần không thể thiếu trong văn hóa ẩm thực Hà Nội. Với hương vị đặc trưng, danh tiếng lâu đời và sự công nhận từ Michelin, đây là điểm đến lý tưởng cho những ai yêu thích bún chả hoặc muốn khám phá nét tinh túy của ẩm thực thủ đô. Nếu bạn đang tìm kiếm trải nghiệm bún chả truyền thống tại Hà Nội, Đắc Kim số 1 Hàng Mành chắc chắn là một lựa chọn không thể bỏ qua. Bún chả không chỉ là một món ăn mà còn là biểu tượng văn hóa, ký ức và di sản ẩm thực Hà Nội. Với người xa quê, đó là hương vị của sự hoài niệm, quê hương. Với du khách, bún chả là trải nghiệm ẩm thực đường phố đặc trưng, phản ánh nét thanh lịch, giản dị và tinh tế của thủ đô. Bún chả là món ăn bình dị nhưng chứa đựng nét văn hóa ẩm thực tinh tế của người Hà Nội. Khi thưởng thức bún chả, thực khách không chỉ cảm nhận được hương vị thơm lừng mà còn cảm nhận được tâm hồn và phong cách sống của người Hà Nội. Giờ đây, món ăn đường phố này đã chinh phục được trái tim của những người yêu ẩm thực trên thế giới. Bún chả thường xuyên được giới thiệu trên bản đồ ẩm thực của quận Hoàn Kiếm và trở thành biểu tượng ẩm thực của Hà Nội. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.